Xin chào các bạn đã quay trở lại với Vietnam Innovator Season mùa 3. Hôm nay tôi rất là vui mừng là có hai khách rất đặc biệt. Một khách đầu tiên của chúng tôi là anh Khôi Lê, giám đốc quốc gia của Facebook hoặc là gọi là Meta Việt Nam. Và anh Liêm Thái là founder của Game Studio Topbox. Hôm nay thì chúng tôi sẽ nói về cái Metaverse và nói về các cái ứng dụng Metaverse trong cái cuộc sống hàng ngày, đặc biệt là trong gaming. Thì trước hết là sẽ đặt một câu hỏi cho anh Khôi. Hiện nay thì anh vẫn đang sinh sống ở bên Singapore, nhưng mà anh cũng có một cái dịp mà đến thăm Việt Nam và làm việc ở Việt Nam đây rồi. Thì mọi người bây giờ đang nói rất nhiều về Metaverse, nó là cái gì. Mọi người bàn tán về cái việc là Facebook đổi tên thành Meta. Thế thì anh có thể nói cho mọi người biết là Metaverse nó là cái gì và có thể Metaverse nó có thể ảnh hưởng gì đến cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta? Thứ nhất là rất là cảm ơn câu hỏi của Myro, và cũng rất là vui khi đã trở lại với cái cuộc trò chuyện cùng với Vietcetera và Vietnam Innovator. Thì rất là vui ngày hôm nay đã có mặt ở đây. Thì cũng cảm ơn câu hỏi của Cường về cái Metaverse và tại sao Meta lại làm việc và đặt mục tiêu về Metaverse. Thì chắc là đầu tiên mình cũng nói trước sẽ có rất là nhiều cái định nghĩa khác nhau về Metaverse, nhưng mà Khôi nghĩ cái quan trọng cũng là cái mà nó sẽ khá là chung ở những cái điểm khác nhau. Đầu tiên là Metaverse nó là một cái vũ trụ ảo. Thứ nhất đó là phải khẳng định là như vậy. Và trong cái vũ trụ ảo thì giống như một thế giới thực, mình sẽ có những cái không gian ảo khác nhau. Và cái không gian ảo đó thì nó sẽ phải có những người tương tác, có mình, có bạn bè, có đồng nghiệp cùng nhau tương tác, xây dựng, vui vẻ, trao đổi với nhau. Nhiều khi cũng chỉ là đơn giản là dành thời gian cho nhau trên cái môi trường đó. Nhưng mà tại sao cái môi trường Metaverse nó quan trọng? Tôi nghĩ là chúng ta vượt qua những cái giai đoạn mà giống như là đại dịch, mọi người sẽ hiểu rất là rõ là đôi khi chúng ta rất muốn ở bên cạnh những người thân của chúng ta, nhưng mà do những cái điều kiện khách quan chúng ta không làm được. Thì đây, cái Metaverse nó sẽ mở ra một cái cơ hội là mọi người có thể làm những việc đó với một cái tương tác nó tốt hơn rất là nhiều trong cái môi trường vũ trụ ảo. Giống như mọi người ví dụ trường hợp, ví dụ như hồi xưa chẳng hạn, hồi xưa mà cách đây khoảng chừng 6 tháng trước, cô rất là muốn về Việt Nam để mà cùng gặp gia đình chẳng hạn, nhưng mà cô ở bên Sing. Thì để mà dạng như để chúc mừng sinh nhật mẹ chẳng hạn thì rất là khó. Có thể là mình chỉ dùng một cái điện thoại, gọi điện thoại để thấy chúc mừng, nhưng mà cái trải nghiệm nó sẽ không bao giờ thấy được cái trải nghiệm là mình đến nhà cùng dành thời gian đó với gia đình. Tuy nhiên cô nghĩ là với cái Metaverse nó sẽ mở ra một cái ở giữa, có nghĩa là chúng ta có thể vẫn kết nối với nhau một cách gọi là ảo, trong cái môi trường ảo, nhưng mà cái trải nghiệm nó sẽ gần hơn với cái chuyện chúng ta gặp nhau ngoài đời thực, và nó sẽ gọi là nó có mang tính gọi là meaningful hơn, nó giá trị hơn rất là nhiều. Và mà cuối cùng nó cũng không thể nào thay thế được cái trải nghiệm ở đời thật được, nhưng mà nó chỉ làm cái trải nghiệm ở thế giới ảo tốt hơn rất là nhiều thôi. Thì đó là con nghĩ đó là cái việc mà con nghĩ là nó cho mọi người hiểu được tại sao Metaverse là một thứ nghe nó xa xôi nhưng mà nó cũng rất là gần gũi, và nó cũng là một cái mà con nghĩ là ai cũng sẽ cảm thấy là nó có nhu cầu, mọi người sẽ có nhu cầu về chuyện đó. Con nghĩ là đặc biệt sau cái thời gian vừa qua thì con nghĩ cái đó rất là rõ ràng là mọi người sẽ có nhu cầu. Thế vậy là cái nhu cầu của anh hoặc là nhu cầu của gia đình anh, những cái công việc rất là thông thường hàng ngày của mình thì là rất là rõ ràng. Thì trong cái thời gian vừa rồi, trong cái thời gian Covid ấy, thì em cũng có đọc rất là nhiều các báo cáo liên quan đến game, và game Việt Nam thì hiện nay là Việt Nam cũng đang đóng cái vai trò rất là quan trọng trong cái mảng gọi là gaming industry, và cũng đang là một trong những cái quốc gia đang nổi bật trong cái ánh mắt hoặc là radar của các ông big player trên thế giới. Thì anh có thể chia sẻ thêm về cái Topbox của anh, về cái lịch sử của anh và Topbox, và những cái hướng mà anh đang theo cái hướng nào, và vì sao anh đã đưa Metaverse áp dụng vào các cái game từ trước đây rất lâu, trước khi mà Việt Nam nói đến blockchain, nói đến Metaverse hoặc nói đến những cái từ khóa mà bây giờ chúng ta chả hiểu nó là cái gì. Thì anh có thể chia sẻ thêm. Cảm ơn câu hỏi của bạn. Thì mình sẽ nói sau về Topbox chút xíu. Thì bọn mình Topbox là được found bởi cũng chỉ toàn là những gamer thôi. Thì bọn mình là lứa thế hệ đầu của thế hệ 8X, thì là được trải nghiệm gần như là được biết tới những tựa game online đầu tiên được phát hành bởi mấy nhà phát hành là FPT ở Việt Nam, ở VNG ở Việt Nam rồi. Thì khi mà chơi game thì bọn mình cũng thấy rất là thích thú và rất là ấn tượng, bởi vì ở Việt Nam mình thì thời điểm đó thì ngành game nó cũng rất là sơ khai, nhưng mà các bạn ở nước ngoài á, ở Trung Quốc, ở châu Âu, châu Mỹ đã tạo được những tựa game 3D đến đẹp mức độ là cực kỳ ấn tượng như vậy rồi á.
Thì từ đó từ cái trải nghiệm chơi và từ thích thú và ngưỡng mộ các bạn ở nước ngoài thì bọn mình lại muốn làm cái chuyện đó, thì bọn mình mới form được một cái team và ngồi với nhau với cái mindset là bọn mình muốn kiểu là bọn mình muốn chứng minh là người Việt mình cũng có thể làm được những tựa game cũng sáng tạo và cũng ấn tượng như vậy. Nghĩa là mang tự hào của người Việt Nam ra. Đúng rồi, cũng là một hành trình mà tương đối là nhiều khó khăn á. Thì tổng cái số lượng game mà mình làm tới thời điểm hiện giờ là đã hơn 70 tựa game rồi, và mình có một cái rule là tất cả sản phẩm mà mình làm nó đều phải khác biệt với những sản phẩm đang có trên thế giới, và từng cái sản phẩm mà mình làm nó phải khác nhau nữa. Kiểu vậy á. Thì trong quá trình đó thì mình cứ làm, mình fail rồi mình học và mình làm lại, thì mình cũng có được một số cái thành công nhất định, thì anh em cũng rất là happy với câu chuyện đó. Thì trước khi bọn mình làm quá nhiều rồi á, thì bọn mình lại thấy một cái vấn đề là cái việc mà user mà chơi game á thì kiểu gì họ cũng sẽ chán. Và nó đưa bọn mình vào cái thế là không lẽ bọn mình cứ phải làm những cái sản phẩm mà họ chơi chỉ có vài tuần vài tháng họ sẽ bỏ đi. Cái đó nó phí sức của mình, tại vì mình cực kỳ value thời gian của bọn mình và value thời gian của user luôn. Thì thế là bọn mình mới ngồi với nhau và mình nghĩ là thôi bây giờ chắc là anh em mình có được cái portfolio game nó lớn như vậy rồi, và những anh em khác ở bên ngoài studio và cả nước ngoài nữa đã cũng làm rất là nhiều game rồi, và game của họ thì bây giờ cũng nhiều khi là làm lâu quá rồi giờ cũng không ai biết mà vẫn rất là hay. Thì câu chuyện mà làm một cái game platform nó đến từ thời điểm đó. Thì song song với lại cái lúc mà bọn mình build cái Mimiland Metaverse đó, thì bọn mình cũng thấy những cái platform nó có cái concept nói chung là gần giống bọn mình, và nó cũng đạt được những thành công nhất định, kiểu như là Roblox hay là Play Together đang rất là hot ở Việt Nam. Thì bọn mình nói chung những chuyện đó là càng củng cố cho cái vision của mình đang đi nó là đúng nữa. Thì đến điểm hiện giờ thì cách mà bọn mình đang làm đó là bọn mình muốn dùng cái Mimiland để mình kết nối nhiều user với nhau hơn, và thậm chí là mình kết nối cả những người làm game lại gần với user hơn. Và ở một cái tầng mà nhìn là cao nhất luôn, mà bọn mình cực kỳ kỳ vọng là mình muốn biến cái chuyện mà làm game á nó trở nên dễ dàng và ai cũng có thể làm game được luôn. Cái thực tế là những cái tựa game mà nó hot gần đây mà bọn mình thấy đi, chứ là vài năm có Flybird của bạn Đông Mỹ nè, thì mình thấy là những tựa game nó rất là đơn giản, nó không có đưa cái gameplay nó ở một cái gì đó nó quá là khó hiểu đâu, nhưng mà rõ ràng là vẫn nổi tiếng. Gần đây thì có Among Us và những gameplay rất là đơn giản thôi. Thì để build những tựa game đó thì chỉ cần có ý tưởng thôi, và bọn mình kỳ vọng là mình sẽ kết nối về graphic design rồi coder, maybe là ở cái tầng cơ bản nhất là những cái là lập trình basic đó, thì mình có thể provide cho user được. Thì cái đó là cái đích bọn mình đang nhìn đến. Rồi, cảm ơn anh chia sẻ. Thế thì bây giờ nếu mà chúng ta đưa một cái bức tranh, là một là nó là những các cái nhu cầu cơ bản nhất của gia đình con người, mà đây là nhu cầu của phần gaming nhiều hơn, và gamer có thể là những người tham gia vào cái game, nghĩa là vừa phát triển game hoặc là designer UI UX và các thứ, đúng không ạ? Thế bây giờ quay trở lại với anh Khôi, thì khi mà anh nói về cái việc là ví dụ muốn thăm ba mẹ, muốn ví dụ ngày nhân dịp sinh nhật, nhưng mà có thể là anh là người làm technology, làm công ty Meta thì anh hiểu về công nghệ. Thế ví dụ như kiểu là nếu mà để mà mình có thể sử dụng rộng rãi thì có thể các doanh nghiệp hoặc là các người dân hay là con người sẽ phải làm gì để học hỏi nhiều hơn, hoặc là adapt được, hoặc là để hiểu được cái công nghệ và để có thể tận dụng được cái công nghệ đấy, thì theo anh thì chúng ta cần phải làm gì? Thì chắc là Khôi sẽ trả lời cái này với một cái bước, chắc là một bước trước đó một tí. Thì Khôi nghĩ là đầu tiên mình sẽ phải ghi nhận một cái chuyện là thật sự người Việt Nam của chúng ta đang ở một cái giai đoạn rất tiềm năng. Mình có đủ tất cả những cái thứ mà để có thể tận dụng cái công nghệ Metaverse, hay là mình sẽ trở thành một phần lớn của Metaverse trong thời gian tới. Lý do mà Khôi nói về chuyện đó nghĩa là đầu tiên ở Việt Nam chúng ta là cái tỷ lệ dân số mà đã tiếp cận với Internet cực kỳ cao. Hầu như là mọi người đi khắp vùng miền ở Việt Nam, mọi người đi sử dụng Internet, khả năng tiếp cận Internet qua mạng Wi-Fi, qua mạng 3G, 4G hoàn toàn cực kỳ tốt, và tốc độ cũng rất tốt so với những cái nước trong khu vực. Thứ hai, Khôi thấy rất rõ là 7 trên 10 người sử dụng Internet hiện tại đã là một cái người gọi là digital consumer. Có nghĩa là họ đã không chỉ đơn giản là sử dụng nữa, mà họ đã biết sử dụng những cái công cụ digital, công cụ số để phục vụ cuộc sống. Có nghĩa là ngày càng người Việt Nam mình đang rõ ràng hơn là đã tiếp nhận và vận dụng rất nhiều về những cái công nghệ số rồi. Đối với cô đó là cái bước rất rõ ràng trong câu chuyện là mình đang ở một cái giai đoạn mà có thể tiến lên một cái bước tiếp theo. Tại vì lý do rất đơn giản, nghĩa là mọi người nghĩ
cái công nghệ metaverse giống như là một cái phiên bản tiếp theo, một cái next generation, một cái phiên bản mới hơn của internet chẳng hạn. Tại vì internet thì mọi người bây giờ đang sử dụng rồi, thì cái phiên bản của metaverse nó giống như là một cái thế giới internet rộng lớn mà mình sẽ có những cái trải nghiệm rất là chuyên sâu, mình gọi là immersive experience, nghĩa là trải nghiệm mà gọi là mình đắm chìm vào đấy để mình có làm những cái thứ mà nó trở nên gần gũi hơn và nó giúp cho công việc mình nó trở nên hiệu quả hơn chẳng hạn, hay là nó có nhiều ý nghĩa hơn. Thì con nghĩ là cái bản chất, cái nền tảng người Việt Nam và cái công nghệ của mình đang có rất sẵn. Và những bạn như là chỗ anh Liêm ở đây, những cái CM Studio là những người bắt đầu cũng đã đem những cái công nghệ, đem nó đến gần hơn với nhiều người hơn, và bắt đầu là đến từ với những cộng đồng là những cái bạn chơi game. Đối với Khôi, game nó cũng là một nhu cầu giải trí thôi. Nhưng mà cái mà chỗ game nó đang làm rất là tốt, nghĩa là mọi người đang đem mọi người lại, như là kết nối mọi người lại với nhau thông qua một cái nhu cầu giải trí chung, hoặc là kết nối với nhau để tạo ra những cái giá trị mới hơn. Thì cái metaverse cũng sẽ giống như vậy. Cái đó dẫn đến thì con nghĩ là một, để các bạn người Việt Nam hay là những doanh nghiệp Việt Nam đầu tiên để mà tận dụng sức mạnh này, thì mình đầu tiên sẽ là biết rõ hơn về nó, tìm hiểu thêm về nó, để biết được là nó không phải là một cái gì đó quá phức tạp. Đôi khi mình đã làm từng một phần nào của nó rồi, chỉ là bây giờ chúng ta tìm hiểu thêm và thử nghiệm mới thêm. Thứ hai là chúng ta bắt đầu có thể suy nghĩ về những cái trải nghiệm mà chúng ta bây giờ đang có, và làm sao chúng ta có thể giúp những cái người xung quanh của chúng ta trải nghiệm những cái trải nghiệm đó. Thí dụ như Khôi nói như là ở bên công ty của bên Khôi thì có những cái giải pháp ví dụ liên quan về thực tế ảo hay thực tế tăng cường, hay mình hay gọi là AR, VR chẳng hạn. Thì mọi người hãy tưởng tượng đi, có nghĩa là bây giờ nếu mà chúng ta có thể làm được những cái giải pháp, ví dụ như bây giờ mọi người mua xe hơi chẳng hạn, nhưng bây giờ mọi thứ khó khăn, di chuyển khó khăn, thì có thể là một cái bạn mà đang ở một cái studio xe, là một cái nhà bán hàng xe, họ có thể sắp xếp một cái cuộc gọi là bán hàng qua mạng thông qua Messenger của mình chẳng hạn. Rồi thay vì như vậy thì mình đi vào cái thế giới metaverse, và cái người đó có giới thiệu được những chiếc xe, đúng không? Mô hình rất là rõ ràng, không chỉ là một cái hình ảnh một chiếc xe 2D nữa, mà có thể đi vào sâu hơn. Ví dụ như là mở cửa ra vào trong xe, thấy này thấy kia, rồi có thể xem được. Và đến một cái giai đoạn mọi người nghĩ tưởng là mình có thể chạy test ride, nghĩa là chạy thử trong cái thì rõ ràng rất là hữu ích, và nó rất là gần gũi hơn cho mọi người thử. Thì con nghĩ đó là những cái gọi là một cái ví dụ để mà cái cộng đồng doanh nghiệp hay những cái bạn đang làm việc những công nghệ có thể nghĩ ra. Nó khá là gần gũi, nó khá là có giá trị, chứ nó không chỉ đơn giản là mọi người tạo ra một cái gì đó mà mang tính gọi là thời điểm, hay là mang tính gọi là trending bây giờ thôi, mà nó rất là giúp cho mình giải quyết được câu chuyện, mang trải nghiệm đến người tiêu dùng ngày càng tốt hơn. Thì đó là một cái ví dụ mà con chia sẻ là chúng ta có thể nghĩ cùng nhau làm được chuyện đó. Cuối cùng thì con nghĩ là một cái quan điểm mà con nghĩ là nó không phải là quan điểm chung của tập thể công ty Meta, trước đây là Facebook. Thì bên công ty của bên Khôi thì nghĩ rất là rõ ràng trong lúc mà chúng ta đặt cái vấn đề về metaverse, nghĩa là với Meta, nghĩa là metaverse là một cái gì mà không phải là công ty nào sở hữu. Nó giống như internet, bây giờ mọi người nghĩ ai là người sở hữu internet? Không ai cả, và tất cả đều là một phần của nó, và mọi người đều xây dựng cho nó. Thì Meta, công ty của Khôi cũng là một phần như vậy. Chúng tôi muốn là xây dựng, cùng nhau xây dựng, đóng góp vào đấy, và kêu gọi mọi người cùng làm về chuyện đấy. Đó tại sao mà khi thời điểm mà Facebook đổi tên thành Meta, tôi rất rõ đặt vấn đề rất rõ là chúng tôi vẫn làm những gì chúng tôi đang làm, và vẫn đang làm, vẫn tập trung làm rất nhiều về chuyện đó. Tuy nhiên chúng tôi cũng đặt một cái mục tiêu là sẽ cùng đồng hành với mọi người. Chúng tôi sẽ đầu tư nhiều hơn để xây dựng cái metaverse như là một cái cơ hội rất lớn cho toàn bộ nền kinh tế toàn cầu, cũng như tại Việt Nam, tạo ra nhiều cơ hội việc làm hơn, tạo ra những cái cơ hội kinh doanh hơn cho các doanh nghiệp. Thì cái đó là cái mà mọi người cũng có thể sẽ phải suy nghĩ rất là kỹ về chuyện đấy. Tại vì cái tính tương tác trong metaverse, cái tính cùng nhau xây dựng trong metaverse là cái làm cho nên metaverse nó đặc thù hơn rất là nhiều. Thì mọi người nghĩ nếu mà bây giờ mình lại tạo ra một cái thứ mà chỉ có xài được trong đó mà không xài được chỗ khác, thì nó không còn gọi là metaverse nữa. Và một thứ chỉ là một người xây mà người khác không xây được. Thì rất có cái câu chuyện hồi nãy anh Liêm vừa chia sẻ, cái chuyện mọi người cùng xây dựng, cùng tạo ra nội dung rất quan trọng. Thì tôi nghĩ đó là cái metaverse nó có hai mặt, một là tận dụng nó, hai là đóng góp vào nó. Vâng, cảm ơn anh. Thì lúc nãy anh đã bắt đầu nói về cái việc là cái độ readiness hoặc là của cái người dùng, người đóng góp, contributor. Nhưng mà có thể qua cái ống kính của anh hoặc là qua các nghiên cứu của anh ấy, thì chúng ta có thể xem bức tranh về mặt khu vực, về mặt toàn cầu, xem là cái độ sẵn sàng của những người đóng góp, những cái độ sẵn sàng của các user thì nó đã có đó hay chưa, hoặc là
Việt Nam ta thì hiện nay đang đứng ở đâu và ta có tiềm năng như thế nào. Thế thì có thể anh cho xem cái bức tranh nó rộng hơn một chút, xem mình hiểu được cái bức tranh thế giới. Thì chắc là bắt đầu với câu chuyện chắc là phải toàn cầu trước, đúng không nhỉ? Thì ở một số thông tin mà bên Khôi có thể là ghi nhận được, cái câu chuyện là nó sẽ từng bước trước. Đầu tiên về câu chuyện là đánh giá một quy mô nền kinh tế. Thì cái cơ hội kinh tế đến từ cái metaverse thì chúng ta thấy rất rõ là với những cái báo cáo gần đây của bên PwC, là công ty tổ chức tư vấn hàng đầu thế giới, thì họ nói là metaverse đem đến cho nền kinh tế toàn cầu trong thời gian sắp tới với một cái giá trị gần là 1.5 ngàn tỷ đô la Mỹ. Là đó là một cái câu rất thú vị, có nghĩa là để thấy được là nó tạo ra rất là nhiều cơ hội kinh doanh cho mọi người. Rồi tiếp theo thì mình nhìn gần hơn một chút xíu là những cái công nghệ đang có sẵn rồi. Thí dụ như mọi người hay nói đến cái metaverse, hay nghĩ đến những cái thực tế ảo, thực tế tăng cường, đúng không? Thì chúng ta hay nói đến gọi là AR hay VR là như vậy. Thì trên cái nền tảng của Meta đó thì mình thấy rất rõ là ngày càng nhiều người hơn bắt đầu muốn tiếp cận đến những công nghệ gọi là AR. Thí dụ bằng những cái thí dụ như hay gọi là những cái giải pháp mà mọi người hay thấy, nghĩa là mình xem những cái filter trên mặt hay là thử nghiệm, thì cô đã thấy rất là nhiều những cái công cụ đó người tiêu dùng ngày càng muốn sử dụng cái đó nhiều hơn trên những cái nền tảng mạng xã hội. Và có một cái số khá là thú vị thì con nghĩ là 1 trong 4 người đang sử dụng Instagram toàn cầu đều rất là thích và mong muốn sử dụng cái AR filter, nghĩa là để thử nghiệm, để thấy được những cái sản phẩm hoặc là cái là make up như thế nào đấy. Thì đó là một cái để thấy rõ là cái người tiêu dùng, cái hành vi người tiêu dùng đang dần dần hướng về đấy. Đi gần hơn về Việt Nam thì con nghĩ là có một cái mà bên Khôi làm một cái nghiên cứu vào năm ngoái thì cho thấy là khảo sát người tiêu dùng ấy, thì mình thấy là người tiêu dùng Việt Nam cho rằng đó là 8 trên 10 người đều rất là mong muốn được có những cái sự trải nghiệm sử dụng cái thực tế tăng cường, có thể là dùng để thấy sản phẩm hoặc là dùng để thử gọi là make up trên mặt mình thế nào. Thì đối với Khôi cái nhu cầu đó rất là chính đáng và nó rất là quan trọng, nghĩ khía cạnh là nó giúp cho mình được có trải nghiệm tốt hơn về những cái sản phẩm dịch vụ, hay là chỉ là tìm hiểu một thứ mới hơn trong cái cuộc sống của mình. Thì cái mức độ mà chấp nhận những cái đó thì nó để cho mình thấy rất rõ là người tiêu dùng đã bắt đầu biết đến và hứng thú và cảm thấy giá trị của nó. Thì con nghĩ đó là cái việc rất là quan trọng cho cái việc xây dựng metaverse và ứng dụng metaverse vào doanh nghiệp, vào kinh doanh hay là cuộc đời sống, nó sẽ dễ hơn rất là nhiều. Vâng, cảm ơn anh. Thì cái đấy là cái gọi là cái góc nhìn của người sử dụng. Thế ví dụ nếu mà góc nhìn của một doanh nghiệp khi mà họ cũng muốn tham gia vào metaverse thì họ cần phải có những kỹ năng gì, hoặc cần phải chuẩn bị bố trí cho mình, trang bị cho mình những cái gì? Có nghe cái việc này khá là nhiều, tại vì con làm với rất nhiều các bạn đối tác về kinh doanh rất là nhiều, thì các bạn cũng hỏi câu như vậy. Nhưng mà có một cái có thể rất là thú vị, nghĩa là có rất nhiều cái mảnh ghép của metaverse nó đã sẵn sàng rồi. Thì con nghĩ là việc đầu tiên là hãy tận dụng nó. Con giúp một cái ví dụ, đó là như con nói vừa nãy đó, những công nghệ về thực tế tăng cường, thực tế ảo đấy, nên là AR đặc biệt là thực tế tăng cường. Thì cái công nghệ mà thực tế tăng cường nó đã có rất là lâu rồi, chứ không phải là có ở ngay Việt Nam. Tôi đã từng làm việc với một số doanh nghiệp để tận dụng cái đó vào hoạt động kinh doanh rồi. Tôi biết một cái ví dụ, thì mọi người không nhớ rất rõ là vào năm 2019 mình có một cái cuộc đá banh, mình là AFF Cup, thì đội tuyển Việt Nam là thắng lợi rồi, mọi người rất là vui, muốn đồng hành cùng. Thì thời điểm đó một trong những cái đối tác của bên Khôi là công ty Samsung, thì họ cũng tận dụng họ muốn cùng hòa mình vào cái sự niềm vui của toàn dân tộc về câu chuyện đá banh, đúng không? Họ muốn đem cái người cổ vũ lại gần nhau hơn để cùng cổ vũ cho đội nhà. Thì họ xây dựng những cái filter mà để giúp cho những người ta có thể thể hiện cái tinh thần cổ vũ đội tuyển theo nhiều cách khác nhau. Thì những cái filter đó được thể hiện trên nền tảng của Facebook. Thì cái filter đó để giúp làm gì? Nghĩa là giúp người ta có thể thể hiện được bản thân mình và cùng đồng hành với nhau. Và cái con số mình nhớ rất rõ là họ tiếp cận được gần đến 30 triệu người thông qua những cái filter đó. Người ta sử dụng, người ta chia sẻ và kết nối, và cuối cùng đó là cái gì? Là cái kết nối mọi người lại với nhau với những cái trải nghiệm mà nó hay hơn rất là nhiều, không cần phải ra sân khấu, sân vận động để mà đeo đồ cổ vũ. Đó là một cái mà tôi nghĩ nó đã already 3 năm trước rồi, chứ không phải bây giờ gần đây. Thì gần đây hơn thì cô có một cái ví dụ cũng khá là hay, nghĩa là vào mùa Tết ấy, thì một cái bạn đối tác khác của cô là bên Unilever, thì có cái brand là cái sản phẩm nước rửa tay Lifebuoy ấy. Thì nó cũng đi vào cái câu chuyện là thời điểm mùa dịch thì mỗi bạn muốn chia sẻ với mọi người nhiều hơn về cái việc rửa tay, giữ vệ sinh
và đồng thời cũng muốn đem cái tinh thần cổ truyền của mình là đầu năm mà mong muốn mọi thứ nó tốt hơn, thì họ cũng làm những cái filter đó để nhận diện những cái cử chỉ của bàn tay là những cái câu chúc. Thì con nghĩ cái đó là một cái rất thú vị, tại vì rõ ràng là mọi người đều muốn mọi người nhớ đến chuyện rửa tay, thì nào dù giờ dùng cái tay trong chuyện làm câu chúc rất là hay. Và sau đó thì cái filter đó nó cũng tiếp cận gần như là hơn 20 triệu người. Và như vậy rất là cái thông điệp nó được lan tỏa rất là nhiều, và mang cả tính về văn hóa lẫn mang về cái tính giáo dục về thông điệp vệ sinh. Thì cô nghĩ cái đó là những cái bước đầu tiên mà công nghệ đã sẵn sàng rồi, và những cái nền tảng như là của Meta, Facebook, Messenger, Instagram đã sẵn sàng để giúp mọi người có thể thử nghiệm và làm rồi, và từ đó đem lại những kết quả kinh doanh cho mọi người nữa, chứ không chỉ là làm để mà mình kết nối không. Thực sự nó có đem lại kết quả kinh doanh. Giống như câu trường hợp mà cô nói về cái chuyện của Libo đó, thì sau cái chương trình đó họ đạt được cái kết quả là cái market share của họ là cao nhất từ trước đến giờ sau cái chương trình đấy. Thì cô nghĩ đó là những cái thử nghiệm rất đáng giá để mà mình hiểu thêm về công nghệ, hiểu thêm về cách người tiêu dùng tiếp cận như thế nào, sử dụng như thế nào. Và cái lời khuyên mà cô nghĩ là bây giờ doanh nghiệp cứ nên thử nghiệm. Tại vì nếu mà mình không thử nghiệm thì mình sẽ không biết là nó vận hành như thế nào, mình sẽ không có những cái bài học cho mình trong tương lai. Và khi mình thử nghiệm thì không chỉ đơn giản là mình là người quản lý biết được, mà nguyên một cái đội ngũ xung quanh mình sẽ biết theo. Như vậy những bạn vận hành này, những cái đối tác làm việc chung với mình họ cũng sẽ biết theo, và toàn thể mọi người sẽ được đi lên một cái bước tiếp, mọi người sẽ đi lên một cái giai đoạn mới hơn nữa, và từ đó mình sẽ làm ngày càng tốt hơn. Và khi những cái công nghệ nền nó càng ngày phát triển theo thì mình sẽ đi càng ngày càng nhanh hơn. Cô hay nói với các bạn là bây giờ chúng ta phải tập cơ đấy, tập muscle lên để mà có những cái thứ đó. Đến khi mọi việc nó tới thì mình có thể là người tiên phong, hoặc là mình sẽ không bị bỏ lại phía sau. Nếu mà chúng ta quay lại về cái việc game ấy, thì anh Khôi vừa mới chia sẻ các cái gọi là ứng dụng rất là thực tế của các cái doanh nghiệp mà chúng ta cũng cho rằng là có thể nó chưa phải là hoàn toàn là sáng tạo nhất. Ví dụ như kiểu Unilever các thứ thì đúng là những cái là hàng tiêu dùng các thứ thì mình không expect là chính các công ty này sẽ tham gia đầu tiên. Thì bây giờ anh có thể chia sẻ thêm, nghĩa là bọn em được biết là game đã áp dụng hoặc là adapt được cái phần Metaverse rất là sớm. Thì sau khi mà anh đã đưa các cái trải nghiệm này vào thì cái phản ứng của các cái user của anh như thế nào, phản ứng của thị trường nó ra sao, và cái mong muốn tiếp tục của anh nó sẽ là gì, anh sẽ tiếp tục sử dụng cái Metaverse cho các cái mục tiêu gì, hoặc là mang đến cho người sử dụng như thế nào. Thì anh có thể chia sẻ thêm về cái Metaverse trong chính cái industry của mình và trong Token Box nói riêng, thì xem là sẽ chúng ta sẽ nghe những câu chuyện như thế nào, ứng dụng ra sao. Anh trả lời phần này bay trên cái những gì mà mình vừa nghe ra. Thì ở đây thì các doanh nghiệp á cũng maybe là có thể là đang là hơi e dè khi tiếp cận đến Metaverse để tìm kiếm cơ hội kinh doanh. Thì ở đây thì game nó có cái lợi thế là nó khá là dễ cầm nắm. Nó đang có thể là nó có thể shipping được thành một cái actual product luôn rồi, và nó có cái lý do mà để mà tham gia vào một game nó là cực kỳ dễ dàng, là chỉ để cho vui thôi. Nên nhìn chung là tất cả những sản phẩm game á mà được build ra chỉ để update làm cho user họ cảm thấy fun thôi. Thì khi đó mình sẽ có những câu chuyện để mình adapt vào game, nó sẽ rất là dễ dàng. Linh sẽ lấy ví dụ là Topbox đang have một bên để host một cái event marathon cũng khá lớn vào tháng 6. Thì cái event này cũng tôi nói là đặc biệt là bởi vì nó gần như là cái event marathon đầu tiên trên Metaverse luôn, và mình sẽ ship cái trải nghiệm của những cái bạn mà gọi là tập chạy ở nhà, ở bất cứ đâu luôn, có thể là đang chạy ngoài đường, có thể là đang chạy trên máy đi bộ, rồi xong rồi mình sẽ unite tất cả bọn họ lại ở trên cùng cái Metaverse của mình để cùng chạy chung con đường. Và khi bạn này chạy qua bên kia thì mình sẽ có cái bíp ví dụ như là anh Khôi chạy qua anh Liên rồi kìa, cái kiểu như vậy. Thì rõ ràng là cái trải nghiệm mình có được là nó trở nên vui vẻ hơn rất nhiều so với chuyện là mình chỉ có chạy một mình thôi. Thì đó là một cái ví dụ điển hình của chuyện là Metaverse nó sẽ help như thế nào ở cái trải nghiệm mà thực tế.
ở trong từng cái scale mà mình đang cố gắng hết. Thì song song với cái event đó thì mình cũng thấy là nhiều cơ hội mở ra. Thì khi mình ở bên cái event mình đang làm thì cũng một số bên nhãn hàng cũng muốn ok, họ muốn play cái quảng cáo ở đây đó, ở trên cái đường chạy ở trong cái thành phố ảo của mình. Kiểu như là tại vì cái event đó bọn mình đang target mình mình phải có khoảng chừng một triệu viewer và khoảng 5.000 người tham gia chạy, kiểu vậy. 5.000 cả offline cả online hay là 5.000 chỉ trên 5.000 người tham gia vô marathon, là tức là mình sẽ tổ chức cái giải đó, và mình không care đến cái thực tế là họ đang ở đâu. Tại vì Metaverse nó giải quyết rất là tốt, và toán là địa điểm, mình không cần phải ở gần nhau để mình trải nghiệm cùng với nhau, đúng không? Thì mình muốn chứng minh cho cái chuyện đó, thì đó là 5.000 người chạy bộ cùng nhau, và họ đã chạy trong cái cung đường ở trong cái thành phố là cái capital của Metaverse của mình. Và cái event nó được stream cho user của Metaverse. Và song song với cái event đó thì mình sẽ có những cái promote campaign cho những nhãn hàng này nọ đồ, và mình cũng đang làm việc với Nike để mà làm số campaign cũng tương đối là nhỏ thôi, là bước đầu thôi, để cho những bên nhãn hàng hiểu là cách mà họ contribute vào như thế nào, kiểu vậy. Thì đó là một ví dụ mà cũng khá là rõ về chuyện là game đóng vai trò như thế nào, và cách mà mình build cái Metaverse như thế nào. Và về long term á, thì mình cũng muốn là người ở giữa. Thì cái event đó là cũng không phải bên mình làm luôn, là mình help một bên khác hot ở trong cái Metaverse của mình thôi. Okay. Và muốn connect những bên lại với nhau và build thế giới. Nói chung là mình gỡ bớt cái rào cản về vật lý và thời gian đi cho user, họ trải nghiệm sẽ dễ dàng hơn. Thì nhìn chung là tham gia vào Metaverse chỉ mục đích là vui thôi, nhưng mà sau khi vui xong thì họ thấy là họ sẽ làm được rất là nhiều thứ, và họ sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian. Thế cũng có thể nói rằng là cái việc mà Metaverse mà anh đưa vào cái công việc hoặc là cái kinh doanh hàng ngày của mình, thì nó cũng đang mang đến những cái new business model. Có thể nó sẽ là new revenue channel cho Token Box chẳng hạn. Thì ví dụ như kiểu là lúc nãy anh Khôi nói về AR, VR ấy, thì hiện nay trong các cái title của game của anh hoặc là game của studio mình thì mình đã áp dụng như thế nào, và cái phản ứng của con người nó đang như thế nào khi mà chơi game mà sử dụng các cái công nghệ AR, VR thì nó đang diễn ra như thế nào. Thì có thể anh, tại vì cơ bản là em không phải là người chơi game nên là anh không hiểu rõ lắm, nên là nếu mà anh chia sẻ cho mọi người biết ở đây để hiểu cùng là mỗi lần mà họ dùng, mỗi lần họ phản ứng, mỗi lần họ feedback lại thì nó sẽ như thế nào. Thì thực tế mà nói thì những cái product của Topbox so far thì mình những cái sản phẩm mình đã ship trên thị trường rồi, đã commercial rồi, thì phần lớn là game mobile. Thì game mobile thì nó sẽ gặp cái rào cản là tương tác chỉ qua một cái màn hình thôi. Nhưng mà khi mà mình nói về Metaverse á, thì VR và AR là một cái thành phần mà Liêm nghĩ là bọn mình phải ship đến cho user luôn. Bởi vì như Khôi nói là mình cần phải đắm chìm vô cái thế giới đó, mình có được một cái tầng trải nghiệm tốt hơn nữa là tương tác. Thì chỉ khi mình làm việc gì đó cùng nhau với bạn bè mình cùng đi làm một cái quest này, mình cùng chạy bộ cùng nhau, thì mình mới có cảm giác là mình sống cùng nhau. Thì cái đó, cái trải nghiệm của user ở trong cái Metaverse nó mới được nâng cấp, thì mình mới khác được những cái trải nghiệm của những cái sản phẩm digital và truyền thống là mình chỉ tương tác qua màn hình, mà mình maybe mình nhắn tin, mình video call thôi, kiểu vậy. Thì nhìn chung là mình nghĩ là VR là có vai trò cực kỳ quan trọng luôn nha. Thì trong khi Topbox không phải là một đơn vị mà mình thiên nhiều về phần cứng, mình chỉ là một bên làm công nghệ và thiên phần mềm thôi. Thì mình cũng là đang kỳ vọng là cái công nghệ nó cũng sẽ được nâng cấp, được trải nghiệm càng ngày càng dễ tiếp cận hơn, device có thể là giá thành sẽ đến được với nhiều người hơn. Khi đó thì Liêm nghĩ là cái rào cản của Metaverse đến với lại user nó càng ít đi. Nhưng mà nó đi cũng nói lại là thực tế là VR và AR nó là một phần không thể thiếu thôi, chứ nó không phải là toàn bộ bức tranh mà Metaverse đang muốn ship lại cho user. Vâng, cảm ơn anh. Lúc nãy anh Khôi có nói về cái gọi là cái market mà PwC họ đang dự tính là rơi vào khoảng 1.500 tỷ đô la Mỹ. Thế thì anh có thể chia sẻ thêm là liệu trong cái số cái market share này thì cái vị trí của khu vực Đông Nam Á hoặc là Việt Nam thì nó đang như thế nào, và chúng ta có thể làm cái gì để tận dụng được hoặc là để có miếng bánh to hơn trong cái tương lai này. Tại vì đây rõ ràng là anh Liêm cũng là có một cái công ty riêng của mình và cũng là được là sinh ra tại Việt Nam hoặc là made in Việt Nam, thì những cái product của anh cũng là made in Việt Nam.
anh cũng là người Việt Nam mà làm cho một công ty công nghệ rất là lớn của thế giới rồi, thì chúng ta nên làm gì, cần phải làm gì để chuẩn bị cho cái thị trường sắp tới? Như là nãy cô cũng đã có nói sơ qua đấy, có nghĩa là thực sự là Metaverse cái cơ hội rất lớn, và mọi người thường hay nghĩ Metaverse chắc là câu chuyện của những nước phát triển, nhưng mà thực sự không phải như vậy. Thế giới bây giờ nó khá là phẳng, và những cái công nghệ, những cái xu hướng nó đến từ châu Á, Đông Nam Á hay Việt Nam rất là nhiều. Không chỉ là những câu chuyện mọi người đều thấy là mọi người chỉ học từ Mỹ, châu Âu đem về, mà rất là nhiều thứ bắt đầu từ những cái nơi như là Việt Nam hay Đông Nam Á hay cả châu Á đi. Vì đó thì đối với cô nghĩ Metaverse nó là một cái cơ hội khá là sòng phẳng cho tất cả các đất nước, các vùng miền đều có thể tham gia. Và như cô nói ban đầu, Việt Nam mình đang ứng một cái giai đoạn rất là, mình đang có rất là nhiều cái lợi thế mà không thể chối bỏ được. Như cô nói là tỷ lệ người sử dụng Internet rất cao. Mọi người bắt đầu biết sử dụng những công cụ digital cho cuộc sống hàng ngày mình rất nhiều. Một mặt tốt từ cái chuyện gọi là do cái vụ mà bệnh đại dịch, thì đó chính là cái chuyện mà mọi người hiểu và sử dụng digital ngày càng tốt hơn, và nó đi sâu sát cả rất nhiều độ tuổi. Nó không còn câu chuyện của những bạn trẻ nữa, ngay những cái bạn người lớn tuổi hơn, ngay cả những câu chuyện như bố mẹ của Khôi chẳng hạn. Chính vì những cái việc đấy mọi người đã sử dụng những công cụ tốt hơn, bắt đầu biết gọi điện thoại, video call, biết giao tiếp, biết sử dụng những Facebook Messenger để xem xét hàng hóa, hỏi thăm mọi người xung quanh. Đó là những cái mọi người rất là quan trọng, và chính là đó là những cái tiền đề rất là hay. Ngoài ra có một mặt rất lớn mà chắc là anh Liêm đây là một đại diện, đó là người Việt Nam mình có rất là nhiều những cái khả năng liên quan đến chuyện là xây dựng công nghệ theo kiểu dạng như là xây dựng nội dung nè, IT nè, và cái kỹ sư, cái khả năng mà học hỏi của mình rất nhanh, và cái việc mà mình bắt kịp cái xu hướng hoặc là mình dẫn đầu xu hướng là chuyện rất là dễ dàng. Thì con nghĩ đó là những cái yếu tố rất là hay. Và cộng với một cái mà con nghĩ là người Việt Nam mình, con nghĩ là mọi người sẽ thấy rất là rõ là cái khả năng mà chúng ta gọi là cái tính lập nghiệp khá là lớn. Ví dụ như là cái câu chuyện của anh Liêm đây, anh Liêm là người tạo ra công ty đấy, và từ cái và xây dựng cả một cái công việc cho rất nhiều người khác nhau. Thì đó là cái khả năng mọi người rất là mong muốn, và entrepreneur rất là muốn làm lập nghiệp. Và cái đó nó là một, nếu mà nhìn một người thì không thấy, mình nhìn toàn bộ thị trường mình sẽ thấy rất rõ là người Việt Nam mình rất có cái tính rất là cao. Thì đó là những cái yếu tố rất hay. Và đồng thời thì cô nghĩ là mình cũng bắt đầu, yếu tố đó dẫn đến là mình đang có những cái mảnh ghép rất là thú vị cho Metaverse, đúng không? Thì bây giờ thì cô nghĩ để mình bắt đầu ngày càng làm tốt hơn trong chuyện đấy, thì cô nghĩ không có việc gì tốt hơn bằng là phải tìm hiểu. Vậy cô nói đó, mình phải tìm hiểu, mình phải thực hành, và mình sẽ rút ra những cái câu, những cái kinh nghiệm, những cái gọi là ngay cả những cái gì mình làm sai cho nên mình có thể làm lại tốt hơn. Đó là mình đi theo. Cái thứ hai là cô nghĩ là mình sẽ cố gắng trở nên sáng tạo hơn trong cách mình vận dụng. Như cô cực kỳ thích cái chuyện mà chỗ anh Liêm vừa chia sẻ về cái câu chuyện là mình làm những thứ mà những cái cuộc marathon, mọi người thấy mà Trường An vừa qua mọi người chạy marathon ở Việt Nam rất nhiều. Thì bây giờ làm sao có những người tôi ở đây tôi không thể nào có điều kiện bay ra Đà Nẵng để mà chạy. Thì cái câu chuyện của anh Liêm rất là hay, nghĩa là mình đưa những cái nhu cầu rất là thực tế lên, cộng với một số công nghệ mình đã có sẵn. Thì như thế mình đã bắt đầu là tham gia vào thế giới Metaverse, và mình ngày càng tốt hơn. Và Khôi tin là những cái case của anh Liêm chia sẻ sẽ còn ngày càng nhiều hơn nữa. Thì đó là cái tiếp theo. Và cuối cùng là Khôi nghĩ là mình sẽ là người ở người Việt Nam mình có một số cái khá là thú vị, nghĩa là mình là một cái dân tộc rất là gắn bó, và cái Metaverse là một cái nơi mà nó tụ chung, cũng là chỉ cái nơi để chúng ta kết nối với nhau tốt hơn. Dĩ nhiên nó không thay thế được cái kết nối vật lý tại chỗ, nhưng mà nó vẫn là kết nối tốt hơn. Như cả câu chuyện nãy giờ mọi người nghe từ chỗ anh Liêm chia sẻ về gaming, cái mà ở lại mà nó ổn định nhất là cái sự kết nối, cái cộng đồng. Thì cái ở Việt Nam mình đang có cái cộng đồng đó, đang có cái tính kết nối đó, làm sao mình sẽ phải phát triển cái đó tốt hơn. Và con nghĩ là cái việc cùng nhau xây dựng, kêu gọi và truyền đạt kinh nghiệm, chia sẻ lại với nhau, thì đó là những cái mà mình nên ngày càng làm nhiều hơn. Và con nghĩ đó là những cái mà Khôi cực kỳ mong muốn trong thời gian tới. Với vai trò là một người làm trong cái công nghệ, mình thấy mình đang muốn ngày càng nhiều hơn đem về Việt Nam để chia sẻ, để giúp mọi người thấy được những cái cơ hội mở ra nhiều hơn, và giúp cho mọi người tìm được những cái con đường mà nó có nhiều cái giá trị hơn, hoặc là có thể đến đích được nhanh hơn, hoặc là để đem được giá trị khác cho cộng đồng xung quanh. Thì đó là những cái mà Meta đang ngày càng muốn đem lại Việt Nam nhiều hơn. Và rất hy vọng là sẽ có một ngày là chúng ta có thể làm cái cuộc trao đổi này trong Metaverse. Đó là một cái khá là thú vị, đúng không? Mà cô không cần phải bay về Việt Nam, mà cô sẽ ngồi ở bên Sing, và chúng ta vẫn có một cái trải nghiệm như vậy.
Vâng, cảm ơn anh. Thế thì có thể là bây giờ đi khác hướng một chút, tại vì anh Khôi vừa mới chia sẻ về cái cơ hội của chúng ta rồi. Thế thì anh Liêm cũng là một người đã từng làm cho một cái studio lớn, và sau đấy thì anh đã rời một cái corporate life và anh đã khởi nghiệp và start up cái công ty riêng của mình. Và không chỉ dừng ở số 1 mà có nhiều các cái gọi là success story của anh rồi. Thế thì bây giờ có thể anh cũng là bây giờ chúng ta đang hướng tới cái việc là made in Việt Nam, hoặc là xuất khẩu những cái product, những cái trí tuệ của người Việt Nam ra nước ngoài ấy. Thì anh có thể có những cái tips gì cho các bạn trẻ khi mà chúng ta đã nghe anh Khôi chia sẻ về cơ hội đây rồi, tiền đây rồi, và cái khả năng, cái gọi là cái hạ tầng của mình đã có sẵn rồi. Thế bây giờ với cái việc khởi nghiệp của anh nữa, để làm sao mà các bạn có một số tips để thành công, thì kết nối được hai cái này thì chắc rằng là chúng ta sẽ có một cái bức tranh rất tuyệt vời, đúng không ạ? Thế thì anh có thể có một vài tips để cho các bạn trẻ có thể lấy inspiration được không? Nói chung là nó là tiếp thì cũng là Liêm cũng không dám, nhưng mà có một cái văn hóa ở Tớp Bóc á, và mọi người ở Tớp Bóc cũng khá là tự tin, và lúc mà không phải tự tin mà tự hào về văn hóa đó, là bọn mình cũng khá là điên á, là mỗi lần mà khi mình làm một dự án á, thì cái tiêu chí đầu tiên của bọn mình đó là cái concept game đó, và cái câu chuyện đó phải chưa có trên thị trường. Phải chưa có. Đúng rồi. Thì khi chỉ đạt cái tiêu chuẩn đó thì tụi mình mới làm thôi. Tại vì bọn mình muốn proven cái chuyện là người Việt mình cũng làm sáng tạo rất là tốt. Tại vì khi mà bọn mình làm ở những công ty trước đó thì mình bị adapt là chỉ là phần lớn studio Việt Nam chỉ là studio gia công thôi. Mình chỉ được cầm những sản phẩm của những bạn ở nước ngoài làm sẵn, mình về mình modify lại, xong rồi mình thảy thì câu chuyện nó vẫn đang chiếm phần lớn ở Việt Nam nha. Thì mình muốn thay đổi cái cách nhìn đó, là phải có những sản phẩm ở Việt Nam dân Việt mình tạo ra và nó được thế giới công nhận và được user ở trên thế giới nó tiếp đón. Thì để làm chuyện đó thì thực sự là không dễ, tại vì mình sẽ phải fail rất là nhiều để mình có được gặt hái được những cái quả mà tương đối là ngon và tốt á. Thì cái tip thì không có tip gì, nhưng mà rõ ràng ở đây là mình phải không ngại khó, phải liều lĩnh chút xíu để thử, và cũng không sợ thất bại. Khi mà anh nói về hai ba trường hợp mà anh thành công ấy, thì anh có những cái trường hợp nào mà anh thất bại không, mà anh có thể chia sẻ để mình avoid trong thời gian tới không? Một những thất bại mà nó đáng ghi nhận nhất trong quá trình làm việc của bọn mình đó, là cũng đến từ cái sự liều lĩnh và cái cá tính trong việc review sản phẩm của bọn mình. Là bọn mình làm sản phẩm bất chấp cái nhu cầu của người dùng ở thời điểm mà bọn mình ship sản phẩm ra luôn. Thì nhìn chung là khi mà bọn mình cứ focus cái chuyện là làm một cái product mà theo ý bọn mình đó, thì lúc mà ra thị trường thì user ở thời điểm nó lại không có hay chưa ready, thành ra cái đánh giá của sản phẩm nó có thể là fail, nhưng mà thực tế thì nó cũng không hẳn là nó fail. Tại vì bọn mình có những trải nghiệm là 2 năm sau tựa game nó lại tốt lên, tại vì là ở thời điểm đó user là thích cái tựa game đó, thì kiểu như vậy. Thì làm đúng sản phẩm và đúng thời điểm cũng là một thứ mà mình rút kinh nghiệm cũng khá là kỹ. Vâng, cảm ơn anh. Thế thì chúng ta đã có một tí gọi là bức tranh là có thể làm gì rồi. Thế thì bây giờ hai anh cũng đã là hai người rất là kinh nghiệm trong hai cái mảng riêng của mình rồi. Có thể mình đã phân tích về cái việc là chúng ta đang ở đâu, đang có những cơ hội gì. Nhưng mà nếu mà chúng ta nhìn xa hơn một chút, ví dụ 5 năm tới, thì có thể hỏi anh Khôi trước là từ cái góc độ của anh, từ các cái thông tin mà anh có, từ những cái trao đổi với khách hàng gọi là khách hàng và đối tác của mình, thì theo anh đánh giá thì trong 5 năm tới nó sẽ có cái gì diễn ra và diễn ra như thế nào, thì anh có thể chia sẻ thêm. Có thể thì em sẽ hỏi anh Liêm, thì anh Liêm suy nghĩ trước, thì câu hỏi cũng sẽ đặt cho anh Liêm là trong 5 năm tới thì cái lĩnh vực gaming nó sẽ như thế nào. Cái này thực sự là nếu mọi người mà làm về công nghệ, 5 năm là một câu chuyện khá là xa, rất xa. Thế thì ta lấy 3 năm thôi. Không phải là vấn đề xa, là vấn đề là gì, thì mà rõ ràng là cái lý do mà nó xa ở chỗ là chúng ta thấy rất rõ có những chuyện nó diễn ra mà mình không thể nào ngờ được, và nó rất là nhanh. Thí dụ như câu chuyện là việc đại dịch đi ha, có một cái study mà bên Khôi làm việc chung với tổ chức tư vấn Benz ở bên toàn cầu ấy, cho thị trường ở Việt Nam cũng như Đông Nam Á thôi. Thì có một cái chuyện rất là thú vị là của Khôi cách đây trước khi đại dịch, Khôi mới ngồi lại với mấy bạn thì mình phân tích coi ví dụ là tình hình digital, người sử dụng digital rồi tiêu dùng như thế nào. Thì thời điểm đó các bạn đưa ra một con số, các bạn bảo là 5 năm sau thì Việt Nam sẽ đạt được cái con số lượng người tiêu dùng số như thế này. Là thời điểm đó mọi người bạn như mấy bạn nói là khoảng 53 triệu người tiêu dùng số. 5 năm sau thì mình sẽ có con số đó. Nhưng mà rất là thú vị, sau cái đợt đại dịch, đúng 1 năm sau đại dịch, mình ngồi lại cùng với các bạn ấy, các bạn nói mình đã được 50 triệu rồi. Có nghĩa là
mọi thứ diễn ra đáng lẽ trong 5 năm nó chỉ được rút lại thành 1 năm. Và mọi người tưởng tượng là cái câu chuyện đó nó không hề đơn giản, tại vì mỗi một cái digital transformation trong 5 năm mà bị thu gọn lại 1 năm chỉ vì một yếu tố là do đại dịch, là do những cái sự kết nối mà bình thường mà mình làm, có thể hồi xưa mình đã cảm thấy là mình có thể làm trong môi trường vật lý được, hay là đời thực được, vì chỉ có thể làm được online thôi, mà mọi người bắt buộc phải làm, không sự chọn lựa, nó đi nhanh cực kỳ. Thì đó tại sao cái câu hỏi mà của Cường nói ra 5 năm thì mình nghĩ cũng hơi khó, tự vì là không ai biết được. Nhưng mà rõ ràng với công nghệ nó diễn ra như nó vũ bão như bây giờ, và thường công nghệ nó không giống như câu chuyện là mình đi một lần rồi xong nó sẽ đi cùng một cái tốc độ như vậy. Khi mà mình đến một cái mức này nó sẽ đi nhanh hơn rất là nhiều, nghĩa là nó sẽ ngày càng nhanh hơn. Cái đó thì mình mất 5 năm thì có thể lần sau mình không bị mất 5 năm đâu, mình sẽ ít đi. Rồi cái mà có thể chia sẻ như thế này có nghĩa là thứ nhất là quay lại câu chuyện về Metaverse. Thì Metaverse á, mọi người đang nói ở đây những cái Khôi với chỗ anh Liêm đang cố gắng chia sẻ những cái bây giờ mình có thể làm. Nhưng thực sự là những cái nhiều công nghệ nó phải mất đến khoảng 5 năm hay 10 năm nữa. Thí dụ như câu chuyện hồi nãy là chỗ anh Liêm có nói, nghĩa là sẽ có cần những cái thiết bị đầu cuối để mình tham gia Metaverse cách dễ dàng hơn và trải nghiệm nó tốt hơn. Thì bây giờ mình vẫn sử dụng phone, một cái màn hình 2D, thì bây giờ mình có thể chơi game hay là mình làm bất cứ cái gì đó cũng ở 2D thôi. Nếu mà mình muốn được cái trải nghiệm 3D hay đa chiều hơn thì mình sẽ cần một cái thiết bị nó làm chuyện đó. Thí dụ như bên chỗ Meta mình thì có thiết bị là Oculus, mình sẽ phải mua cái thiết bị đấy, và có thể là thiết bị đó nó vẫn chưa có thể là tối ưu nhất, tại vì nó cũng còn khá là to, nó chưa đến được như cái kiến như cô đang đeo bây giờ chẳng hạn, thì mọi người sẽ dễ dàng tiếp cận hơn. Thì cô nghĩ là trong 5 năm nữa thì mình sẽ có rất là nhiều sự thay đổi về cả phần cứng lẫn phần mềm và hạ tầng. Thì cô nghĩ cái này nó giống như cái câu chuyện ngày xưa chúng ta nghĩ về là internet nhé, rồi internet từ bản PC chỉ qua mobile, hồi xưa ai mà còn PC đúng không, nghĩa là bây giờ ai cũng xài mobile hết. Có nhiều người tiếp cận với internet đầu tiên là từ mobile chứ đâu còn xài PC nữa. Thì cái sự chuyển dịch đó là có nghĩa là đó là gì của toàn cái ecosystem, của toàn cái hệ sinh thái, từ tốc độ mạng, hạ tầng, thiết bị đầu cuối và trải nghiệm. Thì cô nghĩ Metaverse cũng sẽ là như vậy trong cái thời gian 5 đến 10 năm tới. Và những cái công nghệ đó nó sẽ đi cùng nhau và sẽ có những cái sự thay đổi bổ trợ cho nhau. Và đó là cái mà cô nghĩ là nếu mà trong 5 năm tới, cái mà cô nghĩ là sẽ ngày càng nhiều hơn những công ty bắt đầu tham gia vào Metaverse và đóng góp cho Metaverse và xây từng những cái phần nhỏ trong đó. Và nếu mà mọi người cùng nhau gọi là giữ vững cái tinh thần là mọi thứ là mình một phần của Metaverse và có thể kết nối lại với nhau, thì cô nghĩ cái tương lai Metaverse nó sẽ càng dễ đến nhanh hơn. Và cái trải nghiệm và cái giá trị nó mang lại cho mọi người sẽ lớn hơn rất là nhiều. Đó là cái mà Khôi nghĩ là trong thời gian gọi là không biết gọi là 5 năm hay là 3 năm, nhưng mà Khôi nghĩ là thời gian tới nó sẽ là như vậy. Vâng, cảm ơn anh. Thế thì về góc độ của anh Liêm thì anh như thế nào? Trong 5 năm tới thì nó sẽ ra sao? Thì góc nhìn của mình cũng khá là gần với Khôi đã nói hết phần của mình rồi. Thì càng về sau này á thì nó sẽ là một cái từ mà nó sẽ không còn xa lạ với mọi người nữa, với cách mà nãy mình đã nói chuyện với nhau về chuyện là câu chuyện là bán tạp hóa kêu cái website đây, thì cái đây chừng 10 năm thì cái chuyện là mở một cái website thì chuyện là cũng trải nghiệm chuyện đó chơi, nhưng mà đâu có biết là khi mà có website rồi có thể là được search dễ hơn trên Google hay Facebook, rồi nó lại làm cho cái business mình nó phát triển hơn rất là nhiều kiểu vậy. Thì cách mà mình contribute vô cái sự phát triển đó là mình muốn đóng góp một phần để thúc đẩy cái quá trình nó xảy ra nhanh hơn thôi kiểu vậy. Mình sẽ làm mọi thứ nó dễ dàng hơn, làm cho mọi người tiếp cận với đồ vật dễ hơn, rồi contribute với đồ vật dễ hơn. Thì cái đó là một cách mà mình đang nhìn tới. Vâng. Khi mà trao đổi trước khi mà chúng ta vào cái podcast này thì cũng có trao đổi với cả hai anh, thì anh Liêm cũng đang rất là muốn là làm sao mình có thể đóng góp cho cái việc là càng ngày càng nhiều người có thể sẽ đủ khả năng làm game, hoặc là họ có thể đóng góp vào cái game và cái nâng cao cả một cái industry như này ở tại Việt Nam. Thế thì anh có thể hé lộ cho mọi người xem là anh sẽ làm những cái gì, hoặc là anh có thể sẽ giúp đỡ các bạn như thế nào để có thể các bạn sẵn sàng trước. Và có thể là góc độ của anh Khôi mà trong thời gian tới thì chắc chắn là Meta cũng là đi theo một cái hướng là rất là inclusive, là mang những cái công nghệ cơ bản nhất và mang những cái trải nghiệm cơ bản nhất cho người dùng. Đấy thì anh sẽ, hoặc là ở góc độ của Meta sẽ làm gì cho cái cộng đồng hoặc cho những người dùng. Đấy thì có thể anh Liêm trước. Thì cái cách mà bọn mình nhìn về một cái sản phẩm thành công á, là nó phải được build bởi một người có tâm huyết. Thì game là một cái loại sản phẩm cũng khá là đặc biệt đó, bởi vì nó được kết nối bởi nhiều cái người có cái kỹ năng khác nhau, lập trình, về ý tưởng,
họa sĩ, và cái việc để form được một game studio mà tốt á, nó đã vốn đó là một cái challenge rồi, rất là khó. Đó lý do tại sao mà những bạn có ý tưởng có thể là họ không đang ở trong tham gia ngành game luôn, nhưng họ vẫn có ý tưởng cũng chỉ là 1-2 dòng đơn giản thôi, nhưng mà có thể là vẫn là một cái rất là big idea, một cái là ý tưởng như đó cực kỳ là fun và vui nhộn đó. Thì cái cách mà bọn mình đây là cái concept mà bọn mình đang làm, tức là bọn mình sẽ có một cái platform mà bọn mình connect những cái mảnh lại với nhau, và người nào làm tốt chuyện gì thì chỉ cần làm tốt chuyện thôi, và những phần còn lại là sẽ để cho những bạn có kỹ năng cũng vượt trội ở cái mảng các bạn đó tham gia. Thì khi đó mình sẽ có được một cái product mà mình có được tất cả các mấu chốt thành phần ở trong cái product đó đều là những người tốt nhất. Thì cái metaverse lại help được chuyện đó, mình kéo được mọi người lại gần nhau, là match lại được với nhau. Thì cái đó là cách mà bọn mình sẽ help trong cái lộ trình mà bọn mình lăn sản phẩm của mình. Vâng, rất thú vị. Cảm ơn anh chia sẻ. Thế anh Khôi thì có những cái gì mà có thể chia sẻ hé lộ một tí nữa cho mọi người biết không? Cái thực sự là chắc là sẽ nói một vài thứ nó cũng chưa hẳn gọi là hé lộ, nhưng mà đầu tiên thì Khôi nghĩ là có một cái nó khá là mọi người hay nghĩ là mình dù nói là meta, mình tập trung vào metaverse, mình đặt cái mục tiêu, cái vision mình là như vậy. Nhưng thực sự có một cái mà mình cũng rất là rõ với mọi người, với tất cả những cái đối tác hay là cái khách hàng, thì làm gì với metaverse thì cái việc bây giờ và sẽ luôn là như vậy, là chúng tôi sẽ vẫn đồng hành với tất cả những cái đối tác, cả doanh nghiệp lẫn những nhà phát hành này, những cái developer. Thứ nhất là để giúp các bạn continue hay là cần tiếp tục phát triển kinh doanh, làm những việc quan trọng nhất trong cái kinh doanh của người. Tại vì mình sẽ phải cần cái kinh doanh tốt, mình sẽ phải cần những cái nguồn lực tốt để mình mới đầu tư vào những cái thứ mới hơn, như là innovation, như là metaverse. Thì cái mục tiêu là cái hàng đầu tiên của Meta ở thị trường Việt Nam vẫn sẽ là câu chuyện hỗ trợ cộng đồng đối tác là doanh nghiệp để phát triển kinh doanh hoặc là phục hồi kinh doanh sau đại dịch. Chính vì những thứ đó mới tạo ra cái tiền đề và cái nguồn lực cho cái sự phát triển dài hạn. Như cô nói ban đầu, Metaverse là câu chuyện 5-10 năm, và chúng ta sẽ phải đợi nhiều thứ, những cái gọi là những cái mảng khác nhau nó đã dính lại với nhau. Thì để làm những chuyện đó thì doanh nghiệp phải có nguồn lực, phải có nội lực. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai mà cô nghĩ là khá là quan trọng, nghĩa là với Metaverse, cô có nói một câu chuyện là trong Metaverse sẽ rất cần những cái bạn gọi là người xây dựng, và chúng ta có thể gọi là creator, có thể là content creator, người xây dựng. Thì những cái bạn này nó quan trọng ở chỗ là gì? Thì một cái vũ trụ ảo thì phải có người xây dựng, phải có người đóng góp nội dung vào đấy. Thì để làm được chuyện đó, nó không thể nào dừng lại ở một cái số nhóm người nhỏ được, nó phải là tất cả mọi người, ai cũng có khả năng. Cái đó thì sắp tới thì Meta thì sẽ ngày càng nhiều hơn hỗ trợ cộng đồng gọi là xây dựng, người xây dựng á, creator, để làm sao để họ bắt đầu có nhiều kiến thức, kỹ năng hơn trong cái việc xây dựng nội dung, không chỉ là cho những cái giải pháp như mình đang có bây giờ trên môi trường 2D chẳng hạn, họ bắt đầu tìm hiểu thêm về những cái môi trường như 3D, tận dụng những công nghệ đã sẵn có như là AR, VR. Thì đó là để giúp cho cái người mà gọi là những cái bạn xây dựng nội dung, khi mà cái công nghệ nó đến thì các bạn sẽ tận dụng và đi nhanh hơn. Và cái cuối cùng thì chúng tôi cũng có ở khía cạnh toàn cầu thì mình cũng có một cái chương trình, mình đầu tư 150 triệu đô để xây dựng về những cái chương trình gọi là đào tạo kỹ năng, chia sẻ đào tạo kỹ năng, hoặc là chia sẻ những cái công nghệ, hoặc là những cái khóa học để giúp những cái cộng đồng xung quanh developer, creator để tiếp cận những cái công nghệ mới nhất và bắt đầu có khả năng xây dựng được những cái trải nghiệm có giá trị từ bây giờ và chuẩn bị cho tương lai. Thì đó là những 3 cái bước mà cô nghĩ là Meta có thể bây giờ sẽ ngày càng đầu tư nhiều hơn và sẽ cam kết đi chung một cái quãng đường dài. Thì như cô nói, mình sẽ phải cần một khoảng thời gian để mà thực sự là cái bức tranh cuối cùng của Metaverse nó hình thành là như vậy. Vâng, cảm ơn anh. Thế vậy là chúng ta đã nghe được một cái bức tranh khá là rộng về Metaverse, nó là cái gì, nó là mang lại cái giá trị gì, cái khả năng, cái cơ hội của mình là những cái gì, những cái đóng góp của bên anh Liêm, của bên anh Khôi trong thời gian tới cho các bạn sẽ là gì, rất là cụ thể. Thế bây giờ nếu mà các anh, cái lời cuối mà có một câu lời khuyên cho các bạn sẽ là lời gì? Anh Khôi trước và sau anh Liêm. Là chúng ta đã có một bức tranh rất là rộng rồi. Thế một lời khuyên là gì anh? Khôi nghĩ chắc là thử đi. Thử đi. Thử đi. Còn anh Liêm? Lên cũng nghĩ vậy á. Rồi, thế thì cái chốt của chúng ta ngày hôm nay là cứ thử đi. Dạ vâng.
Chắc là thời gian của chúng tôi đã hết, và rất là cảm ơn anh Khôi và anh Liêm đã chia sẻ một cách rất là thú vị và rất là hay ho để các bạn nghe rõ hơn về Metaverse là gì, các cơ hội và các cái giá trị họ mang lại, cái đều mang lại cho mình là gì. Cảm ơn các anh đã có mặt ngày hôm nay.